Xin chào cả nhà. Hôm nay Khanh lại giới thiệu cho cả nhà một chiếc xe máy dầu sử dụng rất là kinh tế và được trang bị là 7 chỗ. Thì câu chuyện đặt ra là rất là nhiều anh chị em hỏi Khanh là chiếc xe này, chiếc xe đứng kế bên phải Khanh đây không biết chiếc xe tên gì nữa. Chiếc xe này, rồi cái chiếc xe 7 chỗ tiết kiệm nhiên liệu, chạy dịch vụ được không? Rồi đi gia đình, đi nhiều, ok không? Đó là những cái mà câu hỏi đặt ra dành cho chiếc Santa Fe phiên bản 1 cầu máy dầu. Và tiêu hao nhiên liệu chiếc xe này có thấp hay không? Vận hành, chi phí bảo dưỡng có thấp hay không? Để có thể cân nhắc vừa đi gia đình vừa dịch vụ, hoặc đi gia đình đi nhiều, đi cho công ty đi nhiều, hoặc chạy dịch vụ luôn. Đó là những cái câu hỏi đặt ra dành cho chiếc Santa Fe 7 chỗ máy dầu. Thì bây giờ trong video này Khanh sẽ chia sẻ rõ lại tất cả các thông tin và cũng giống như chi phí bảo dưỡng của chiếc xe này dành cho tất cả anh chị em đang quan tâm đến một chiếc xe rơi vào khoảng 1,1 tỷ đến 1,2 tỷ. Đây là cái chiếc xe rất là phù hợp dành cho gia đình mình. Nếu gia đình mình mua xe Santa Fe phiên bản máy dầu 1 cầu này, gia đình sẽ trả trước với số tiền là 320 triệu là tổng giá trị bao gồm tất cả phí và thuế để có thể đem chiếc xe Santa Fe máy dầu phiên bản 1 cầu này về là lăn bánh tại tỉnh. Còn nếu mà mình ở những cái địa phương khác chỗ Khanh thì vui lòng liên hệ số hotline 0788 555 444, bên Khanh sẽ tư vấn và chia sẻ lại các cái phí thuế để mình lăn bánh tại địa phương của mình. Tại mỗi nơi tại Việt Nam sẽ có một mức phí lăn bánh khác nhau. Và gia đình mình có thể trả nhiều hơn so với con số 320 triệu. Bên Khanh chia sẻ đây là con số chuẩn bị thấp nhất. Và với con số thấp nhất này thì hàng tháng gia đình mình sẽ trả theo dư nợ giảm dần là 16 triệu 300 ngàn, giảm dần theo dư nợ còn lại. Nếu gia đình mình trả nhiều hơn thì hàng tháng mình sẽ ít lại. Chi tiết bên Khanh sẽ làm một cái bảng chiết tính dành cho gia đình mình. Và gia đình mình khi liên hệ vui lòng để lại số điện thoại, cũng giống như địa phương mình lăn bánh và cũng giống như số tiền mình dự kiến chuẩn bị trước để bên Khanh tư vấn rõ hơn các thông tin nha. Bây giờ Khanh sẽ đi vào chi tiết cái chiếc xe Santa Fe 1 cầu máy dầu có những trang bị gì giúp cho mình sử dụng xe nó sẽ tiện hơn, phục vụ cho công việc gia đình, phục vụ cho công việc kinh doanh. Và mình sẽ xem thêm mức tiêu hao nhiên liệu cũng giống như chi phí bảo dưỡng để phục vụ cho cái công việc kinh doanh dịch vụ có phù hợp hay không nha. Khanh chia sẻ là cái chiếc xe Santa Fe mẫu mới này được trang bị động cơ 2.2 lít công suất là 200 mã lực, 202 mã lực, đúng nó là 202 mã lực. Và đây là một cái động cơ mới hoàn toàn so với cái mẫu cũ. Với động cơ này, cái chiếc xe sẽ bốc hơn, êm hơn và có độ trễ thấp hơn so với động cơ cũ nha. Còn về trang bị hộp số, đây là chiếc xe được trang bị hộp số tự động 8 cấp và công nghệ ly hợp kép dạng ướt sẽ giúp cho chiếc xe vận hành bền bỉ hơn so với thế hệ trước. Các công nghệ an toàn là hệ thống khởi hành ngang dốc, cân bằng điện tử, phân phối lực phanh điện tử, kiểm soát lực kéo là có đầy đủ trên chiếc xe của mình. Và xe được trang bị là 6 túi khí. Các cảm biến xung quanh xe Khanh ví dụ, đây là cảm biến góc. Cảm biến góc giúp cho gia đình mình lái chiếc xe 7 chỗ, gầm cao, mũi dài, rộng sẽ dễ dàng hơn rất là nhiều. Mình có thể đi vào các cung đường mà mình có thể canh được, mình không bị trầy hai góc hai bên. Đối với thế hệ mới này thì nó sẽ khác so với thế hệ cũ, đó là cụm đèn. Đây là cụm đèn cốt và pha nó đã là LED luôn rồi, mình không phải tốn tiền để nâng cấp thêm. Và với cái mẫu này thì cái cụm đèn của 3 phiên bản tiêu chuẩn, đặc biệt, cao cấp là giống nhau hoàn toàn. Đấy, rất là hay đúng không ạ? Rồi, cụm đèn LED của mình, đây LED ban ngày. Đây bây giờ Khanh sẽ mở đèn cho mình xem nha. Đây gia đình thấy không ạ? Cụm LED ban ngày nhìn rất là đẹp, đây là cốt và pha. Thì đi ban đêm cái phần đầu xe sẽ rất là ấn tượng. Còn đối với gia đình mình nếu thích về các phần mặt nạ mới thì mình có thể đổi cái mặt nạ khác, tạo một cái diện mạo khác hơn. Nhưng mà Khanh khuyên thì nên để nguyên y như vậy, tại vì mình đã xác định mua một chiếc xe kinh tế, giá rẻ, rồi chi phí sử dụng rẻ thì mọi thứ mình phải cân đo đong đếm, liệu cơm gắp mắm để mình chọn cái chiếc xe vận hành sao nó phù hợp. Phần mặt nạ này so với phiên bản cao cấp thì nó không đẹp bằng, nhưng nó cũng là một cái phần mặt nạ đẹp chứ không phải là xấu. Mình chạy một thời gian mình có tiền mình có thể nâng cấp thêm. Giới thiệu với cả nhà, đây là chiếc chìa khóa của Santa Fe mẫu mới thì nó sẽ có tính năng đề nổ từ xa,
mở cửa từ xa. Thì đây là hai tính năng rất là hay. Tính năng đề nổ từ xa nó gọi là hot trend thời điểm bây giờ để giúp cho chiếc xe vận hành tốt hơn. Và nếu bên ngoài của mình là mùa đông thì nó đề nổ lên nó sẽ bật máy sưởi. Còn nếu bên ngoài của mình là nhiệt độ nóng thì nó bật máy lạnh lên. Mình vào trong xe mình sẽ rất là thoải mái. Rồi kế đến Khanh giới thiệu cho gia đình mình cái phần bộ mâm. Đây tổng thể cái chiếc xe phần bên hông nè. Gia đình mình coi giúp dùm Khanh. Nó rất là hài hòa. Phần mâm đây là mâm 18 inch nha. Và có cảm biến áp suất lớp gắn sẵn vào phía trong rồi. Thì sẽ giúp cho gia đình mình đi kiểm soát cái chiếc xe tốt hơn. Đối với một chiếc xe có cảm biến áp suất lớp thì mình sẽ đỡ hao dầu nè. Rồi mình thắng nó sẽ ngắn hơn. Tại vì cái khoảng cách phanh nếu mà cái bánh xe đủ áp suất thì nó sẽ phanh ngắn nhất. Còn nếu mà phanh cái bánh xe của mình mà áp suất nó bị quá cao cũng giống như áp suất quá thấp thì phanh nó sẽ dài ra, dẫn đến là mình không an toàn. Phần mặt gương, chiếc xe của mình đã có chức năng sấy gương là một cái điểm lợi để mình có thể đi được rất là nhiều tỉnh địa phương tại Việt Nam. Mình không sợ cái phần gương nó bị mờ, đúng không ạ? Một cái tính năng rất là hay mà các xe Hyundai đều có trang bị. Gập điện, chỉnh điện tích hợp đèn báo rẽ thì nó cơ bản rồi. Nếu gia đình mình thích về chức năng cảnh báo điểm mù trên gương thì có thể nâng cấp thêm. Sau này mình có thể nâng cấp bất kỳ lúc nào. Đây là phần hông bên xe. Ở trên phần hông này có một cái tem mà Khanh muốn chia sẻ với gia đình mình. Đó là tem về tiêu hao nhiên liệu. Đối với cái chiếc xe của mình, tiêu hao nhiên liệu nếu gia đình mình đi thực tế thì nó khoảng là 5,5 lít cho 100 km chạy. Và nếu gia đình mình đi đường thành phố thì nó khoảng 8,5 lít cho 100 km chạy. Đó là cái chia sẻ của Khanh về chiếc xe này. Đối với chi phí tiền dầu thì 1 lít hiện tại là khoảng 15-16 ngàn một lít. Tiền xăng thì của mình là 19 ngàn một lít, đúng không ạ? Thì nó sẽ có một cái khoảng cách rất là xa. Rồi cái chiếc xe này nếu mà gia đình mình so sánh với lại cái động cơ xăng thì nó sẽ tiết kiệm hơn rất là nhiều. Khoảng 5,5 lít, 6 lít 100 km chạy thì nó quá rẻ, đúng không ạ? Chia ra thì 1 km chạy của các bạn tốn bao nhiêu? Khoảng chưa tới 1.000 đồng nữa, đúng không? Rồi. Giới thiệu với gia đình mình, nếu gia đình mình cảm thấy là cái chiếc xe này gầm nó có bị cao thì mình có thể nâng cấp lên trang bị đó là bệ bước. Thì bệ bước bên Khanh sẽ có hai loại, đó là bệ bước điện và bệ bước cơ. Thì mình sẽ có thể tùy chọn một trong hai loại này. Bước lên phía trước. Rồi bây giờ mình sẽ đi tiếp cái phần hông xe. Cũng giống như phần đuôi xe. Về các công nghệ an toàn ở phần đuôi mình sẽ có là camera rear. Đây là camera rear, cảm biến rear có sẵn. Và camera rear của xe Hyundai Santa Fe nó sẽ xoay theo góc lái. Khi gia đình mình đánh lái qua trái, xoay qua trái, đánh lái qua phải, xoay qua phải. Đây là cụm đèn LED luôn. Rồi. Cốp xe sẽ là cốp điện. Rồi, một cái cốp điện thì nó sẽ rất là hay. Và khi gia đình mình đi siêu thị thì nó còn có thêm chức năng là mở cốp thông minh. Có nghĩa là mình cầm cái chiếc chìa khóa, mình hai tay hai túi đồ đứng phía sau đây thôi thì tự động cốp xe sẽ mở lên và mình chỉ việc bỏ đồ vào thôi. Đây là một chiếc xe 7 chỗ. Thì nếu mà mình không dùng hàng ghế sau mình có thể gập lại thành một cái khoang hành lý rất là rộng. Còn nếu mà mình dùng hàng ghế sau thì mình sẽ kéo phần lưng ghế lên. Đây, kéo phần lưng ghế lên mình sẽ hình thành lên chiếc xe 7 chỗ. Anh chị em mình kinh doanh dịch vụ cũng giống như đi gia đình thường xuyên sử dụng 7 chỗ thì sẽ có quan tâm là cái chiếc xe này cửa gió nó có hay không. Và Khanh xin phép chia sẻ với mình. Đây là cửa gió hàng ghế sau. Để mình sẽ có thêm một cái cổng sạc USB cửa gió hàng ghế sau luôn nha. Và kế bên nó là cái nút xếp hàng ghế giữa. Đây, khi mà Khanh bấm vào thì cái hàng ghế giữa nó sẽ xếp lại luôn. Đây. Rất là tiện, mình không cần phải đi ra trước mình gặp cái lưng ghế lại. Và một cái điểm hay nữa của xe đó là hệ thống loa Harman Kardon 10 loa. Xe này là loa Harman Kardon 10 loa luôn nha. Rồi cửa gió từng vị trí ghế của mình có đủ nè, hai bên. Và các cái hộc để đồ, hộc chai nước là có đủ. Đây, hộc để đồ, hộc chai nước nè. Rồi các cái vị trí sử dụng ghế Isofix dành cho ghế trẻ em là có đủ luôn. Rồi bánh xe dự phòng là 5 mâm giống nhau.
được trang bị là bánh treo. Một cái hay nữa của xe đó là dàn chân sau là treo độc lập. Đây, chân sau là treo độc lập nha. Xe một cầu là nó dẫn động cầu trước, chân sau treo độc lập. Đây. Đối với một chiếc xe có hệ thống dàn chân treo độc lập thì ngồi sau sẽ rất là êm. Đó là cái chia sẻ thực tế. Quý anh chị nên ghé đại lý trải nghiệm chiếc xe này. Một cái nữa Khanh muốn chia sẻ đó là chi phí bảo dưỡng. Thì chi phí bảo dưỡng Khanh làm cho gia đình mình một cái bảng, gia đình mình có thể coi. Và chi phí này nó bao gồm có cả tiền công, tiền vật tư, tiền phụ tùng thay thế ở các cấp bảo dưỡng là cấp 1, cấp 2, cấp 3 và cấp 4. Thì cấp 4 nó gọi là cấp bảo dưỡng lớn, thì nó sẽ tốn tiền nhiều nhất. Còn cấp 1, cấp 2 thì nó rơi vào khoảng 1 triệu, 2 triệu đến 3 triệu thôi. Nó sẽ tùy theo cấp. Gia đình mình coi trong cái bảng giúp dùm Khanh nha. Đây là phần hông bên phải của xe. Rồi gia đình mình thấy thế nào? Chiếc xe này có phù hợp với việc là đi gia đình hay là mình có thể sử dụng để kinh doanh dịch vụ không? Bây giờ mình sẽ đi vào chi tiết xem cái hàng ghế của xe như thế nào. Cái xe của mình á, được trang bị hàng ghế giữa rất là đầy đủ các tiện nghi. Đầu tiên là các cốc để nước, tay tựa nè. Nếu mà mình không xài thì mình xếp lên để cho cái hàng ghế thứ hai, cái ghế giữa hàng ghế thứ hai mình có thể sử dụng được. Và một cái hay nữa của chiếc xe đó là sàn phẳng. Đây là cái sàn phẳng nè, sẽ giúp cho mình ngồi hàng ghế giữa thoải mái hơn rất là nhiều. Cửa gió từng vị trí ghế của mình là có luôn. Cổng sạc trang bị sẵn là cổng USB. Đây mình không cần phải mua cái cổng sạc chuyển đổi. Và một cái hay nữa là cái hàng ghế giữa này của mình có thể điều chỉnh. Đây, điều chỉnh rất là rộng. Đây, điều chỉnh rất là rộng, gia đình thấy không ạ? Rồi, cái phần lưng ghế của mình nếu mà mình đi đường dài có thể ngã ra rất là sâu. Đây, mình sẽ ngồi rất là thoải mái. Và phần trần này nó là dạng vải. Nó dạng vải, thành ra là nó sẽ không có bị mà gọi là lông lông sau một thời gian sử dụng giống như một số trần loại khác. Đây. Đối với xe của mình giống như Khanh chia sẻ đó là sử dụng hệ thống loa Harman Kardon 10 loa. Thì ở phía sau của mình sẽ có loa Harman Kardon luôn 10 loa. Và các cái hộc để đồ, để chai nước có đầy đủ cho mình. Các cái chỗ nắm tay cửa nè là sử dụng vật liệu rất là cao cấp, nó bằng da luôn. Mình sẽ xem cái phần tay cửa trước, nó cũng là vật liệu bằng da. Rồi loa Harman Kardon đây. Rồi hộc để nước. Ghế phía trước của mình là ghế 2 màu. Đây. Đối với ghế xe phiên bản tiêu chuẩn một cầu này thì ghế phụ nó là ghế chỉnh cơ, còn hai phiên bản cao cấp hơn nó là ghế chỉnh điện. Và nếu gia đình mình thích về công nghệ là thông hơi ghế, có nghĩa là thêm chức năng thông hơi ghế, thì chiếc này vẫn có thể nâng cấp được chức năng thông hơi ghế giống hai phiên bản cao cấp kia. Đây là phần cụm táp lô. Cụm táp lô của mình là bằng da nha. Đây phần da mềm nè. Rồi cái hộc để đồ phía dưới nó thiết kế rất là tinh tế, nó không bị mở ra đập cái phụp, đúng không ạ? Rồi mình sẽ có thêm một cái hộc để đồ phía dưới và một cái cổng USB, cổng 12V kế bên. Một cái mà Khanh muốn chia sẻ trên chiếc Santa Fe phiên bản một cầu đó là cần số dạng nút bấm luôn. Đây, tất cả các Santa Fe, tất cả phiên bản mẫu mới này đều sử dụng cần số dạng nút bấm, rất là an toàn. Và các video về test cần số dạng nút bấm, các trường hợp có thể xảy ra thì bên Khanh đã làm rồi, gia đình mình coi lại giúp dùm Khanh. Rồi mình sẽ có thêm cái cổng sạc USB, rồi một cái cổng sạc không dây chuẩn QI. Đây, một cái tay tựa hộc, đây mình để đồ, cái hộc để đồ nằm phía đây. Phần ghế lái của xe là ghế chỉnh điện, có phần phòng lưng ghế luôn. Đây, ghế lái chỉnh điện, phòng lưng ghế. Phía dưới là một cái amly. Đây, amly của hệ thống loa Harman Kardon 10 loa. Các cái nẹp bước chân là có sẵn. Đây, cái phần tay nắm cửa của mình là cũng là bọc da luôn, da mềm. Đây, loa Harman Kardon. Rồi, hệ thống phanh tay điện tử. Đây, phanh tay điện tử auto hold, mở cốp điện, cân bằng điện tử là đầy đủ. Đây, ghế của mình là ghế 2 màu, ghế da 2 màu nha. Đi về là không cần phải bọc, không cần phải suy nghĩ quá nhiều, đúng không ạ? Rồi, phần cụm vô lăng. Bây giờ mình sẽ đi vào chi tiết phía trong nha. Giới thiệu với cả nhà, đây là phần nội thất của chiếc xe Santa Fe mẫu mới 2021. Thì gia đình mình cảm thấy nó phù hợp với gia đình không ạ? Nó đối với Khanh, cái chiếc xe này sẽ phù hợp đi gia đình nè,
đi kinh doanh dịch vụ nè, cũng giống như là công ty sử dụng. Tại vì nó sẽ giúp cho mình có những cái tiện ích, có những cái cảm giác lái, cũng giống như những cái trang bị cao cấp mà mình không cần phải bỏ ra quá nhiều tiền. Và đối với cái chiếc xe này có một mức tiêu hao nhiên liệu gọi là khiêm tốn, tương đương với lại một chiếc xe Vios Ascent City thôi, rất là ít, là tiêu hao nhiên liệu rất là thấp. Và với chi phí tiêu hao bằng với lại một chiếc xe 1.5 lít nhưng có chi phí dầu nó sẽ rẻ hơn rất là nhiều so với cái chiếc xe kia. Bây giờ mình sẽ đi vào chi tiết các cái trang bị có trên chiếc xe này nha. Khanh muốn giới thiệu với gia đình mình đây là chiếc gương hậu tự động chống chói trong xe và nó thiết kế dạng tràn viền giống như những chiếc xe Mercedes. Kế đến phần vô lăng. Đây là chiếc vô lăng của xe được bọc da nè, đây là phần bọc da nè. Rồi phần đây là mode chỉnh âm thanh, ra lệnh giọng nói, các phím bấm từ chối cuộc gọi. Bên đây là ga tự động cruise control. Đó. Trên xe mình có trang bị sẵn lẫy số vô lăng để giúp cho mình đi đèo và chuyển qua chế độ bán tự động. Ở trên hộp số dạng nút này, cần số dạng điện tử dạng nút. Rồi hệ thống đèn tự động nè, gạt mưa tự động là có sẵn. Đối với các chế độ lái, xe mình nó sẽ có 4 chế độ lái để giúp cho mình điều chỉnh theo cảm xúc từng cung đường lái khác nhau. Đây. Ngoài ra xe còn có chế độ đổ đèo. Đây, chế độ hỗ trợ đổ đèo giúp cho mình đi đường đèo kiểm soát cái chiếc xe tốt hơn thay vì mình phải dùng tới kỹ năng, đúng không? Bây giờ đối với chiếc xe này thì nó không cần phải kỹ năng. Đây, không cần phải kỹ năng. Rồi. Giới thiệu với cả nhà đây là chiếc màn hình của xe Santa Fe mẫu mới. Đầu tiên Khanh giới thiệu với gia đình mình đó là camera rear xoay theo góc lái, đánh lái qua trái, xoay qua trái, giúp cho mình định hướng được và không bị gọi là xéo bánh xe khi mà tắt máy mà cái vô lăng nó vẫn thẳng nữa mình lái xe thì đa số ai cũng bị trường hợp này. Rồi các chức năng khác là Android Auto, Apple CarPlay, USB, Bluetooth, FM, AM và các anh chị mua xe tại chỗ Khanh sẽ có thêm trên cái chiếc xe này một tính năng nữa rất là hay, đó là xem YouTube khi chạy. Đấy, xài trên Android Auto và Apple CarPlay. Rồi, nhà sản xuất họ cũng trang bị sẵn cho mình một cái bản đồ. Cái bản đồ có dẫn đường và có cảnh báo tốc độ. Nhưng nếu mà mình không thích sử dụng cái bản đồ này thì mình có thể sử dụng cái thiết bị hiển thị kính lái. Nó sẽ hiển thị tốc độ cho phép trên đường, cũng giống như báo vào khu vực dân cư như thế nào. Nó hiển thị lên phần gương, giúp cho mình lái xe sẽ an toàn hơn rất là nhiều. Hệ thống điều hòa là tự động. Đây, hệ thống điều hòa tự động 2 vùng. Cần số dạng nút là rất là thích, đúng không ạ? Nó mang cái cảm giác hiện đại và sang trọng hơn. Auto hold giúp cho mình giữ phanh khi đậu đèn đỏ nè, rất là tuyệt vời. Rồi phanh tay điện tử thì lúc nãy Khanh chia sẻ là phanh tay điện tử nó có đủ. Đấy, phanh tay điện tử, cân bằng điện tử nè, có đủ. Đây, cổng sạc USB, rồi một cái sạc không dây chuẩn QI, mình chỉ việc bỏ cái điện thoại vào thôi. Đây, bỏ điện thoại vào. Đây, nó sạc. Nó sẽ sáng màu vàng lên và nó sạc. Đây, khi mà mình bỏ cái điện thoại vào thì nó sẽ sáng đèn lên để nó báo hiệu là tín hiệu sạc có. Đây, cái điện thoại mình cứ để đi. Và một cái hay nữa là nó sẽ thổi một cái luồng máy lạnh ở phía sau đây để giúp cho cái điện thoại mình nó mát trong quá trình sạc nữa. Santa Fe mẫu mới này sẽ có 6 màu: màu đỏ, màu trắng, màu bạc, màu đen, màu xanh. Đó là màu vàng, đó là những cái màu bên Khanh có thể bán cho gia đình mình, có thể cung cấp cho gia đình mình tùy theo phong thủy, tùy theo độ thích của từng gia đình, với giá bằng nhau, không phân biệt màu sắc. Mong rằng cái video này của Khanh sẽ giúp cho gia đình mình có thể định hình được cái model xe phù hợp và gia đình mình sẽ chọn được cái chiếc xe làm chạy 7 chỗ, tiết kiệm nhiên liệu và với cái mức giá hợp lý, sử dụng cần số điện tử giống như Mercedes. Nếu gia đình mình đang theo dõi kênh của Khanh, cảm thấy những video của Khanh hữu ích, đừng quên nhấn nút đăng ký, nhấn dấu chuông để luôn nhận những video mới nhất. Và mua xe thì nhớ số hotline bên Khanh 0788 555 444. Bên Khanh sẽ tư vấn và chia sẻ các thông tin liên quan để mình có thể đem chiếc xe phù hợp và các trang bị có thể phù hợp với gia đình mình.